萧炎为帮助老师药老恢复灵魂力量，决定击杀二人以绝后患。这打来犯之敌，了解了前因后果后，到半圣级别的能量体袭击危在旦夕。Không lâu sau, ở bên ngoài thiên mộ, bây giờ đã tập trung rất nhiều cường giả tới từ các thế lực chờ đợi người của bên mình ra bên ngoài. Trong lúc chờ đợi, mọi người thảo luận vô cùng sôi nổi, tất cả đều mong thiên tài của tộc mình đi vào đây thuận lợi đột phá. Và rốt cuộc, sau một đoạn thời gian, cánh cửa kia cũng xoay tròn rồi từ từ mở ra. Lần lượt, từng người của các gia tộc vui vẻ đi ra ngoài. Sau khi tất cả ra gần hết, từ bên trong cánh cửa kia, từ từ, thân ảnh Huân Nhi cùng Tiêu Viêm đã chậm rãi đi ra, rồi tiến về phía Thông Huyền trưởng lão. Ngay lập tức, Tiêu Viêm cũng liền chấp quyền hành lễ trước vị trưởng lão kia. Phía đối diện, nhìn hai người Huân Nhi an toàn, thậm chí còn có đột phá, Thông Huyền trưởng lão vui mừng, ông vô cùng tán thưởng, nhất là với Tiêu Viêm, không ngờ lần đi này hắn lại có đột phá lớn đến như vậy. Tuy nhiên, ngay khi hai người đi ra chẳng được bao lâu thì bất ngờ từ trong cánh cửa kia, thân ảnh hai tên hồn nhai và hồn lệ đột nhiên bị ném ra rồi nằm sõng xoài trên mặt đất mà chẳng còn chút sinh cơ nào. Chứng kiến hai tên kia nằm bất động, một tên người của hồn điện hốt hoảng ngay lập tức chạy đến bên hai người hồn nhai và hồn lệ xem xét. Một lát sau, hắn giật mình khi kiểm tra thì phát hiện hai thiên tài của tộc mình đã bỏ mạng. Đến đây, hắn ta không bình tĩnh được nữa, ánh mắt độc ác liền hướng về Tiêu Viêm, trên miệng không ngừng gọi tên của anh ấy. Thế vậy, Tiêu Viêm thản nhiên đáp: "Tiền bối có gì cần chỉ giáo?" Nghe thế tên kia đáp: "Lấy mạng đền mạng." Lời lão vừa dứt, tay lão vung lên, xiềng xích màu đen trực tiếp phóng về phía Tiêu Viêm. Đối diện với nó, Tiêu Viêm liếc nhẹ, bàn tay khẽ vung lên, anh ấy lập tức đón được sợi xích. Ngay sau đó, hỏa diễm bạo phát lập tức phá tan nó. Không chịu nổi chấn động, tên kia khẽ lùi lại. Đến đây, Tiêu Viêm mới liếc mắt vẻ lạnh lùng quát: "Lão già, làm người đừng nên mặt dày như vậy chứ." Lời anh ấy vừa dứt thì bên cạnh, Thông Huyền trưởng lão cũng gằn giọng: "Hồ Lâm, đây là cổ giới, đừng làm càn như ở hồn giới của các ngươi. Người của hồn tộc bỏ mạng ở đây, các ngươi không tránh việc bị liên quan đâu. Tiêu Viêm, theo chúng ta về hồn tộc, ta sẽ không làm khó ngươi." Nghe vậy, Tiêu Viêm phì cười một tiếng đáp: "Thật hoang đường." Nói xong, Huân Nhi ở bên cạnh đã lạnh lùng tiến về phía lão hồn lâm kia quát: "Thiên mộ nguy hiểm trùng trùng, hai tên kia bỏ mạng là điều bình thường. Còn nữa, hai tên kia từng âm thầm ám sát ta nhưng thất bại, ngươi giải thích đi." "Hồn Lâm, những lời Huân Nhi nói đều là sự thật sao?" Nghe vậy, tên hồn lâm không đáp, hắn chỉ hàm hề quát: "Tiêu Viêm, ngươi nhớ kỹ, mối thù này hồn tộc chắc chắn sẽ trả đủ." Dứt lời, lão ta liền xách theo thân thể hai tên kia rồi mở ra khe hở hư không chuẩn bị biến mất. Trước khi lão ta đi, Tiêu Viêm cười nhẹ đáp: "Lời của ngươi ta sẽ nhớ kỹ trong lòng." Thanh âm vừa dứt, tên kia cũng liền biến mất. Tới đây, Tiêu Viêm mới quay đầu lại thì không thấy những người bạn của mình đâu, cảm thấy có chuyện anh ấy lẩm bẩm tự hỏi: "Không có ai ở đây sao? Hay Tinh Vận Các đã xảy ra chuyện gì?" Và tất nhiên, Huân Nhi cũng thấy kỳ lạ, cô ấy lập tức quay sang bên cạnh hỏi: "Thông Huyền trưởng lão, không biết mấy người tiểu y tiên đâu rồi?" "Sau khi các ngươi tiến vào thiên mộ thì bọn họ đã rời đi, chỉ nhắn cho ngươi sau khi ra khỏi thiên mộ thì quay về Tinh Vận Các ngay. Sợ rằng đã có chuyện gì đó xảy ra, chắc huynh không ở lại cổ tộc quá lâu được, muội có muốn đi cùng huynh không?" "Huân Nhi, gần đây trong tộc có đại sự, sau khi bàn bạc, trưởng lão viện đã quyết định ngươi không thể rời khỏi cổ giới." "Thông Huyền trưởng lão, có việc gì thì ngài cứ nói đi, ở đây không có người ngoài. Linh giới đột nhiên đóng cửa, chúng ta đã đi điều tra nhưng không phát hiện điều gì. Có khi nào linh tộc gặp phải nguy hiểm không? Muốn ép họ đến bước phải tự phong bế không gian, cho dù là cổ tộc chúng ta cũng không làm nổi. Cũng vì chuyện này, tiểu thư không thể ra ngoài được. Huân Nhi, muội cứ ở lại cổ giới đi, đây mới là nơi an toàn nhất. Ca ca nhất định phải cẩn thận, thù hận của huynh và hồn tộc càng lúc càng sâu, không biết được lúc nào bọn họ sẽ phái ra cường giả chân chính. Tiêu Viêm tiểu hữu, cứ ở cổ giới nghỉ thêm một đêm nữa, đợi đến ngày mai, cổ tộc chúng ta sẽ đưa tất cả mọi người ra ngoài." Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu, cứ thế cảnh tượng cũng nhanh chóng qua đi. Không lâu sau, khi màn đêm buông xuống, dưới ánh trăng tròn đang lơ lửng trên bầu trời, Tiêu Viêm và Huân Nhi bây giờ đã gặp nhau lần cuối. Nhìn nữ nhân xinh đẹp trước mắt, Tiêu Viêm ngậm ngùi nhìn nàng nói: "Huân Nhi, có chuyện này cần phải nói với muội." "Là chuyện của Thải Lân sao? Muội biết việc này từ bao giờ?" "Phải biết được tin tức về huynh thì muội mới an lòng được, bởi vậy ta đều biết mọi thứ. Nếu muội đã biết tất cả, ta lúc trước muội cũng có chút tức giận, nhưng bây giờ ta đã nghĩ thông suốt rồi." Nghe vậy, Tiêu Viêm rốt cuộc cũng cởi được nút thắt trong lòng, anh ấy liền giang tay ra rồi ôm chầm lấy Huân Nhi vào trong vòng tay của mình. Dưới ánh trăng, hai đạo thân ảnh dính sát lấy nhau, tựa như muốn hòa tan vào cùng một chỗ vậy. Một hồi lâu sau, cả hai mới buông tay nhau ra. Đến đây, Huân Nhi mới nhìn Tiêu Viêm vẻ thẹn thùng, nàng liền nhắc nam nhân kia phải cẩn thận, lần trở về này rất có thể sẽ gặp phải nguy hiểm. Và tất nhiên, nghe xong Tiêu Viêm cũng gật nhẹ đầu. Cũng đúng vào lúc ấy, đột nhiên từ đâu, thân ảnh Cổ Nguyên lại xuất hiện rồi đi về phía hai người. Thấy ông, Tiêu Viêm liền chấp quyền hành lễ, còn Cổ Nguyên, ông chậm rãi bước tới rồi hỏi: "Chắc ngươi đã gặp Tiêu Huyền rồi?" Đáp lại, Tiêu Viêm khẽ gật đầu. Thấy thế, Cổ Nguyên nói tiếp: "Ngươi cũng được truyền thừa huyết mạch rồi, chẳng trách thực lực tăng như vậy."
Cổ Nguyên tiền bối, không có cách nào để giải thoát cho tổ tiên của ta sao? Nghe nói thiên mộ là thứ do một vị đấu đế sáng tạo ra, muốn phá vỡ quy tắc của nó, có lẽ ngươi ít nhất cũng phải đạt đến cảnh giới này. Trên thế giới này, thật sự có đấu đế tồn tại sao? Điều này thì đâu có ai biết được, đến cảnh giới đó, họ như những vị thần vậy. Ngày mai ngươi sẽ lên đường rời đi, phải cẩn thận một chút. Cổ Nguyên tiền bối, chuyện của linh giới, theo ngài là như thế nào? Ta cũng không rõ, nhưng ta nghĩ họ đã gặp phải rắc rối lớn. Tuy nhiên, nếu là do thế lực nào khác thì rất khó, cho dù cổ tộc cũng không thể. Vậy nếu là do hồn tộc thì sao? Ép linh tộc tới nước này, hồn tộc sẽ có động tĩnh rất lớn. Nếu vậy, chúng ta chắc chắn sẽ biết được. Mà thôi, ngươi nghỉ ngơi sớm đi, mai có lên đường. Nghe vậy, Tiêu Viêm gật đầu rồi liền hành lễ. Cứ thế, màn đêm kia cũng qua đi. Không lâu sau, tất cả bây giờ đã có mặt để chào từ biệt với Tiêu Viêm. Trước khi anh ấy đi, cái tên Dược Tinh Cực đưa cho Tiêu Viêm một thứ rồi nói: đây là tộc điển của dược tộc, người cứ đưa nó cho Dược Trần, lão ta sẽ tự hiểu. Thấy vậy, Tiêu Viêm liền nhận lấy thứ này rồi nói: đa tạ. Lần này không thể tỉ thí luyện dược thuật với ngươi, hy vọng sau này còn có cơ hội. Đáp lại, Tiêu Viêm gật đầu rồi quay sang Huân Nhi nói: Huân Nhi, đến lúc rồi, ta phải đi đây. Ca ca bảo trọng. Lời nàng vừa dứt, chỉ thấy Tiêu Viêm mỉm cười rồi xoay người phóng đi, để lại ánh mắt lưu luyến của Huân Nhi ở phía sau. Chẳng bao lâu sau, Tiêu Viêm đã trở về Tinh Vận Các. Vừa khi anh ấy xuất hiện tại kết giới, Dược lão đã lăng không đi tới nói: chỉ vài năm đã nhảy vọt từ ngũ tinh đấu tôn lên bát tinh đấu tôn, tốt lắm. Nhìn lão sư đang bước đến, Tiêu Viêm vui mừng vô cùng. Ngay lập tức, anh ấy liền đi về phía Dược lão, hai thầy trò vừa đi vừa trò chuyện. Không thấy bạn bè của mình đâu, Tiêu Viêm mới hỏi: lão sư, mấy người tiểu y tiên còn chưa về sao? 1 năm trước, Sư Minh Tông đã liên thủ với hồn địa chinh phạt 4 phía. Vì vậy, Viêm Minh cũng gặp phải nguy hiểm, ta đã để bọn họ trở về trước. Xem ra, con bắt buộc phải về Viêm Minh một chuyến. Lần này đi, ta sẽ phái một số trưởng lão có thực lực ngũ tinh đấu tôn trở lên đi theo con, còn ta sẽ tọa trấn ở đây, tránh trúng kế điệu hổ ly sơn. Lão sư, đây là thiệp mời dự dược điển của dược tộc, bọn họ nhờ con chuyển nó cho người. Việc này để sau đã, cứ phải xây dựng không gian trùng độc trước rồi tính. Nói rồi, Dược lão cầm ngọc bài kia mà đối tay không khỏi run nhẹ. Nhìn lão sư đi trước, Tiêu Viêm đột nhiên đứng đỉnh trệ, ánh mắt nhìn về phía xa xăm. Bất tri bất giác, anh ấy nhớ đến đại ca, nhị ca và Mỹ Độ Toa, cũng không biết bọn họ giờ đang sống thế nào. Nghĩ đến đây, trong lòng Tiêu Viêm không khỏi nảy lên một cảm xúc đặc biệt. Thời gian cứ thế qua đi. Ngày hôm sau, trong lúc Tiêu Viêm đang quan sát những đệ tử Tinh Vận Các tu luyện, thì một nữ tử đột nhiên bị bạn xô tới. Thấy thế, Tiêu Viêm giật mình nhìn cô ta rồi hỏi: ngươi là U Tuyền sao? Ta từng nghe lão sư đề cập đến ngươi. Thiếu các chủ, có thể quấy rầy huynh chỉ điểm cho ta một lát được không? Được, ngươi thử một chút đi để ta xem. Nghe vậy, nữ nhân kia gật đầu. Ngay lập tức, cô ta liền vung kiếm lên và bắt đầu thi triển chiêu thức. Một lúc sau, Tiêu Viêm mới nhìn cô ta nói: rất tốt, có chuyện này, ngươi có muốn hay không? Chuyện gì vậy? Đáp lại, Tiêu Viêm đưa tay sờ sờ cằm, đánh giá U Tuyền một vòng từ đầu đến chân, lúc sau mới nói: làm đệ tử của ta. Thiếu các chủ, làm đệ tử ký danh thôi có được không? Cũng được, tùy ngươi. Nói rồi, Tiêu Viêm khẽ mỉm cười, vừa định nói gì thêm thì phía xa, một làn sóng xung kích đã phóng tới. Thấy thế, Tiêu Viêm lẩm bẩm: đã xây dựng xong không gian trùng động rồi sao? Nghĩ đến đây, Tiêu Viêm hướng về phía nữ nhân kia gấp gáp nói: U Tuyền, ta đi hậu sơn một chuyến, thời gian tới sẽ không ở lại đây, ngươi cứ tìm sư tổ, lão nhân gia sẽ dạy bảo ngươi. Vâng, lão sư. Cố lên, hy vọng lần sau ta trở về, ngươi đã tiến vào đấu hoàng. Lời vừa dứt, Tiêu Viêm thân hình chợt động rồi lập tức phóng đi không chút chậm trễ. Không lâu sau, anh ấy đã tới nơi Dược lão bế quan. Vừa tới, anh ấy vừa kinh khí tản ra thì vui mừng hỏi: lão sư, thành công rồi sao? Nghe vậy, Dược lão mỉm cười gật đầu hỏi: con gặp tiểu cô nương kia chưa? Con đã gặp rồi, người này nếu được bồi dưỡng, thành tựu chắc chắn sẽ không nhỏ. Ta đã thu cô bé trở thành đệ tử ký danh. Lão sư, bao giờ ta mới có thể xuất phát? Vài ngày nữa tập hợp đủ nhân thủ, người có thể rời đi rồi. Nghe lời Dược lão, Tiêu Viêm gật nhẹ đầu. Chẳng bao lâu sau, cảnh tượng bây giờ đã ở tại không trung. Tiêu Viêm đứng trước đông đảo đấu tôn thực lực cường hãn, thanh âm vang lên nói: các vị, chắc hẳn mọi người đã biết mục đích chuyến này của chúng ta. Sau khi đến Tây Bắc Đại Lục, ta hy vọng mọi người có thể nghe sự chỉ huy của ta. Thiếu các chủ, không cần quá lo lắng, chúng ta nhận được lời mời của Dược các chủ, tất nhiên sẽ không nửa đường đổi ý. Được, vậy thì chúng ta xuất phát thôi. Dứt lời, Tiêu Viêm xoay người gật đầu với Dược lão rồi lập tức xoay người lẩm bẩm nói: Sa Mạ Đế Quốc, đại ca, nhị ca, Thải Lân, ta về rồi đây. Dứt lời, Tiêu Viêm đứng trên mạn thuyền cùng đông đảo cường giả tiến vào không gian trùng động rồi liền biến mất. Liệu rằng tiếp theo trong tập 158, Tiêu Viêm có kịp ứng cứu Mỹ Độ Toa hay không? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.